Xin chào các bạn, mình là Tùng. Thì đây là series khóa học về Apache Kafka từ Zero đến Production. Thì trong tất cả trong cái chủ đề về Apache Kafka này thì mình sẽ có 3 phần, đó là nền tảng Kafka, hai là thực chiến với Spring Boot, ba là các chủ đề nên nâng cao. Thì lý thuyết thì mình sẽ luôn đi kèm với các demo, và mình sẽ cung cấp các tài liệu về PDF và slide cũng như số code cho các bạn để các bạn có thể tìm hiểu kỹ và sâu hơn về Apache Kafka. Thì trước đây thì mọi người đi làm thì mình thấy là rất nhiều bạn chỉ biết được các cái kiến thức cơ bản của nó mà chưa biết chuyên sâu về nó. Thì ví dụ là mục đích là sau này mà các bạn đi phỏng vấn, hoặc là khi mà mình thiết kế và handle sâu vào hệ thống, thì có rất nhiều thứ mà mình cần phải biết chi tiết về nó và kiến thức về nó để có thể mình xử lý được các cái vấn đề liên quan đến thằng Apache Kafka này. Thì đối với phần một nền tảng Kafka thì mình sẽ có 5 buổi. Đầu tiên là mình sẽ nói về Message Broker, Message Driven Programming. Thì ở đây mình sẽ làm rõ là vì sao mình cần Message Broker trước khi học Kafka. Phần thứ hai là Kafka là gì, Topic, Partition, Offset, Broker và Replication trong Apache Kafka như thế nào. Và đây nó chính là các cái khái niệm cốt lõi của thằng Apache Kafka. Phần thứ ba thì mình sẽ có là Producer, Consumer, gửi và nhận các message. Ở đây thì mình sẽ có Leader Topic, Ask, Message Key là gì, và Consumer Group. Thì những cái này nó cũng là các cái thông tin quan trọng. Thứ tư mình sẽ là Consumer Offset, Delivery Semantic và Zookeeper. Thì ngày xưa thằng Apache Kafka nó dùng Zookeeper, nhưng mà gần đây thì nó đã không dùng nữa rồi và nó dùng một thằng là Karat thì phải. Thì ở đây mình sẽ có các cái Ask Mode, Ask List, Actually On và Broker Discovery. Và buổi thứ 5 thì mình sẽ có cái thiết kế các partition bao nhiêu nào đủ, và routing message như thế nào, throughput, latency, default partitioner, sticky và custom. Thì đối với phần 2 thì mình sẽ là Kafka với Spring Boot. Thì mình sẽ có ứng dụng Producer và Consumer đầu tiên với Spring Boot. Thứ hai là mình sẽ quản lý offset với Spring Boot, ví dụ là auto manual commit như thế nào, commit scene, async, arc mode như thế nào. Và phần buổi 8 thì mình sẽ có scaling consumer trong consumer group. Thì mình sẽ có các cái slow consumer, mình sẽ thiết kế các Docker Compose để chạy cái thằng Kafka trên Docker và partition assignment. Phần thứ 9 thì mình sẽ có là error handling, retry và recovery. Thì mình sẽ xử lý các cái vấn đề liên quan đến lỗi như thế nào, retry như thế nào. Và ở đây mình sẽ có default error handle hoặc là retry topic. Thì đến từ topic thì những cái này thì sau này các bạn sẽ hiểu được là trong các cái hệ thống khi mà mình triển khai trên production ấy, thì mình sẽ phải cần những thế này. Phần thứ 10 thì mình sẽ có testing với Kafka với Spring Boot. Thì phần chủ đề nâng cao thì mình sẽ có một cái message delivery warranty chuyên sâu. Ở đây mình sẽ có item portion, producer, publisher service, transaction outbook. Phần 12 thì mình sẽ có message prioritization trong Kafka. Thì như các bạn đã biết đấy, thì trong Kafka nó không giống như thằng khác. Ví dụ là thằng RabbitMQ thì nó sẽ không có cái việc là phân loại message theo mức độ ưu tiên. Thì ở đây mình sẽ phân loại cái message theo mức độ ưu tiên để xử lý như thế nào. Thì ở đây mình sẽ có ví dụ như là bucket priority này, hoặc là resequencer. Thì cái này mình sẽ nói sau. Và phần 13 thì mình sẽ có Kafka Stream và Spring Cloud Stream. Và phần 14 thì mình sẽ có một thằng là Kafka Security với SEL và tổng kết khóa học này. Thì đây là cái buổi giới thiệu của mình về khóa học Apache Kafka từ Zero đến Production. Thì mong là các bạn sẽ đón nhận nó, và sau khóa học này các bạn sẽ có các kiến thức từ cơ bản đến nâng cao để mình có thể giải quyết được các cái vấn đề khi mà mình làm việc với Production, hoặc là cũng có thể giúp các bạn khi mà đi phỏng vấn sẽ có nhiều kiến thức để
Đấy là một cái điểm cộng đối với khi mà mình đi phỏng vấn.